Có một thực tế mà rất nhiều nam giới từng trải qua nhưng ít khi dám chia sẻ. Về đích quá sớm, đó là cảm giác thất vọng khi mọi thứ kết thúc nhanh hơn mong muốn. Không chỉ bản thân người đàn ông cảm thấy hụt hẫng, mà đôi khi điều đó còn ảnh hưởng đến sự tự tin, tâm trạng và chất lượng mối quan hệ. Nhiều người cho rằng đây là vấn đề do thể lực yếu, tuổi tác hay bẩm sinh. Thế nhưng trên thực tế, trong nhiều trường hợp, khả năng kiểm soát xuất tinh là một kỹ năng có thể rèn luyện, giống như việc học lái xe, học bơi hoặc học một môn thể thao mới. Một trong những kỹ thuật được nhiều chuyên gia sức khỏe nam giới nhắc đến là kỹ thuật phanh tay, còn được gọi là phương pháp dừng và tiếp tục. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng nếu hiểu đúng và áp dụng đúng, đây có thể là công cụ giúp nhiều người cải thiện khả năng kiểm soát cơ thể một cách đáng kể. Hãy hình dung cơ thể giống như một chiếc xe đang chạy trên đường cao tốc. Khi tốc độ tăng dần, người lái xe luôn phải quan sát phía trước để biết lúc nào cần giảm ga, lúc nào cần đạp phanh. Nếu cứ giữ chân ga liên tục mà không chú ý đến tốc độ, chiếc xe có thể vượt khỏi tầm kiểm soát. Cơ thể nam giới cũng hoạt động theo nguyên lý tương tự. Khi mức độ hưng phấn tăng lên, cơ thể sẽ tiến gần đến ngưỡng xuất tinh. Nếu không nhận biết được tín hiệu báo trước và không biết cách điều chỉnh, phản xạ xuất tinh sẽ diễn ra rất nhanh. Điều thú vị là cơ thể luôn gửi tín hiệu cảnh báo trước khi đạt đến điểm không thể kiểm soát. Tuy nhiên, nhiều người chưa từng học cách lắng nghe những tín hiệu đó. Họ chỉ nhận ra khi mọi thứ đã xảy ra. Chính vì vậy, mục tiêu của kỹ thuật phanh tay không phải là chống lại cơ thể mà là học cách nhận biết những tín hiệu sớm để điều chỉnh kịp thời. Nhiều nam giới nghĩ rằng muốn kéo dài thời gian thì phải cố gắng chịu đựng hoặc ép bản thân kiểm soát bằng ý chí. Cách nghĩ này thường phản tác dụng. Khi càng căng thẳng và càng cố gắng kiểm soát một cách gượng ép, cơ thể lại càng mất tự nhiên. Thay vì tạo ra sự thoải mái, tâm trí bắt đầu tập trung vào nỗi lo sợ thất bại. Và khi lo lắng xuất hiện, mọi thứ thường diễn ra nhanh hơn. Kỹ thuật phanh tay được xây dựng trên một nguyên tắc đơn giản. Khi cảm thấy mức độ hưng phấn tăng nhanh và đang tiến gần đến ngưỡng khó kiểm soát, hãy chủ động giảm kích thích trong một khoảng thời gian ngắn. Đây có thể là việc tạm dừng, thay đổi nhịp độ hoặc chuyển sự tập trung sang hơi thở và cảm giác thư giãn. Sau khi cảm giác hưng phấn giảm xuống, mới tiếp tục trở lại bình thường. Việc lặp lại quá trình này giúp cơ thể học được cách kiểm soát tốt hơn theo thời gian. Một trong những sai lầm phổ biến nhất là chờ đến khi cảm giác đã quá mạnh mới bắt đầu phanh. Lúc đó thường đã quá muộn. Giống như chiếc xe lao xuống dốc với tốc độ quá cao, việc đạp phanh vào giây cuối cùng sẽ không còn nhiều tác dụng. Những người kiểm soát tốt thường biết cách giảm tốc từ rất sớm. Điều này đòi hỏi sự quan sát bản thân. Mỗi người có những dấu hiệu khác nhau trước khi xuất tinh. Có người cảm thấy nhịp tim tăng nhanh, có người nhận thấy cơ thể căng cứng hơn bình thường, có người xuất hiện cảm giác nóng hoặc áp lực tăng lên rõ rệt. Khi hiểu được những tín hiệu riêng của cơ thể mình, việc áp dụng kỹ thuật phanh tay sẽ hiệu quả hơn rất nhiều. Bên cạnh việc nhận biết tín hiệu, hơi thở cũng đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Nhiều người không để ý rằng khi căng thẳng hoặc hưng phấn quá mức, họ thường thở ngắn và nhanh. Kiểu thở này khiến cơ thể bước vào trạng thái kích thích cao hơn. Ngược lại, hít thở chậm, sâu và đều có thể giúp hệ thần kinh bình tĩnh lại. Hãy thử nhớ lại những thời điểm lo lắng hoặc hồi hộp trong cuộc sống. Khi đó nhịp tim thường tăng nhanh, hơi thở gấp gáp và cơ thể căng cứng. Ngược lại, khi ngồi thư giãn bên một tách trà hoặc đi dạo trong công viên, nhịp thở trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Sự khác biệt này cho thấy hơi thở có khả năng tác động mạnh đến trạng thái thần kinh của con người. Đó là lý do nhiều chuyên gia khuyên nam giới tập trung vào việc điều hòa hơi thở thay vì chỉ chú ý đến việc kiểm soát xuất tinh. Khi tâm trí chuyển sang quan sát hơi thở, áp lực tâm lý cũng giảm xuống. Cơ thể vì thế hoạt động tự nhiên hơn. Một yếu tố khác thường bị bỏ qua là sự nóng vội. Trong cuộc sống hiện đại, con người quen với việc muốn có kết quả ngay lập tức. Chúng ta muốn học nhanh, thành công nhanh và thay đổi nhanh. Nhưng cơ thể con người không hoạt động theo cách đó. Khả năng kiểm soát xuất tinh là một kỹ năng cần thời gian rèn luyện. Nhiều người thử áp dụng một phương pháp trong vài ngày rồi kết luận rằng nó không hiệu quả. Thực tế, việc cải thiện khả năng kiểm soát thường cần nhiều tuần hoặc nhiều tháng. Giống như việc tập thể dục, kết quả đến từ sự kiên trì chứ không phải từ một vài lần cố gắng. Ngoài kỹ thuật phanh tay, việc duy trì sức khỏe tổng thể cũng ảnh hưởng rất lớn đến khả năng kiểm soát. Một cơ thể mệt mỏi, thiếu ngủ hoặc thường xuyên căng thẳng sẽ khó hoạt động ổn định. Khi não bộ chịu quá nhiều áp lực, các phản xạ sinh lý cũng dễ bị ảnh hưởng. Giấc ngủ là ví dụ điển hình. Nhiều nghiên cứu cho thấy thiếu ngủ kéo dài có thể làm giảm khả năng tập trung, tăng mức độ căng thẳng và ảnh hưởng đến nội tiết tố.
Khi cơ thể không được nghỉ ngơi đầy đủ, việc kiểm soát các phản ứng sinh lý cũng trở nên khó khăn hơn. Tập thể dục đều đặn cũng mang lại nhiều lợi ích, không chỉ giúp cải thiện sức khỏe tim mạch, vận động còn giúp giảm căng thẳng và tăng khả năng kiểm soát cơ thể. Những người duy trì thói quen đi bộ, chạy bộ hoặc tập luyện vừa phải thường có trạng thái tinh thần ổn định hơn. Một chủ đề thường được nhắc đến khi nói về kiểm soát xuất tinh là nhóm cơ sàn chậu. Đây là nhóm cơ nằm ở vùng đáy chậu, đóng vai trò hỗ trợ nhiều chức năng quan trọng của cơ thể. Khi được rèn luyện đúng cách, nhóm cơ này có thể giúp tăng khả năng kiểm soát các phản xạ sinh lý. Tuy nhiên, điều quan trọng là phải tập luyện đúng phương pháp và đều đặn. Không có bài tập nào mang lại hiệu quả thần kỳ chỉ sau vài ngày. Kết quả thường xuất hiện từ từ, nhưng lại có tính bền vững hơn. Bên cạnh yếu tố thể chất, tâm lý cũng đóng vai trò rất lớn. Không ít nam giới rơi vào một vòng luẩn quẩn. Sau một vài lần thất bại, họ bắt đầu lo lắng. Sự lo lắng đó lại khiến khả năng kiểm soát giảm đi. Kết quả là họ tiếp tục thất vọng và càng mất tự tin hơn. Vòng luẩn quẩn này có thể kéo dài nhiều tháng hoặc nhiều năm nếu không được nhìn nhận đúng cách. Điều đầu tiên cần hiểu là đôi khi việc xuất tinh nhanh không đồng nghĩa với bệnh lý. Áp lực công việc, căng thẳng cuộc sống, mệt mỏi hoặc thay đổi tâm trạng đều có thể ảnh hưởng tạm thời. Chính vì vậy, thay vì tự trách bản thân, điều cần thiết hơn là bình tĩnh đánh giá tình hình. Một vài lần gặp khó khăn không nói lên toàn bộ sức khỏe của một người đàn ông. Điều quan trọng là nhìn vào xu hướng lâu dài và tìm giải pháp phù hợp. Trong nhiều trường hợp, việc trao đổi cởi mở với bạn đời cũng giúp giảm áp lực đáng kể. Khi cả hai cùng hiểu vấn đề và cùng tìm cách cải thiện, cảm giác lo lắng thường giảm xuống. Ngược lại, nếu giữ mọi thứ trong lòng và coi đó là thất bại cá nhân, áp lực sẽ ngày càng lớn. Nhiều người bất ngờ khi biết rằng những nam giới kiểm soát tốt nhất thường không phải những người cố gắng thể hiện bản thân quá mức. Họ là những người hiểu cơ thể, biết điều chỉnh nhịp độ và biết lắng nghe tín hiệu từ chính mình. Họ không xem việc kiểm soát là một cuộc chiến mà xem đó là một kỹ năng cần được rèn luyện. Kỹ thuật phanh tay thực chất không chỉ áp dụng cho sức khỏe sinh lý, nó còn là một bài học về khả năng làm chủ bản thân. Trong cuộc sống, những người thành công thường không phải là những người luôn lao về phía trước với tốc độ tối đa. Họ là những người biết lúc nào nên tiến lên, lúc nào nên chậm lại và lúc nào nên dừng để quan sát. Cơ thể con người cũng vậy. Khi biết cách giảm tốc đúng lúc, chúng ta có thể duy trì sự ổn định lâu hơn. Khi biết lắng nghe tín hiệu của bản thân, chúng ta có thể tránh được nhiều sai lầm không cần thiết. Và khi biết kiên nhẫn với quá trình cải thiện, kết quả thường đến tự nhiên hơn rất nhiều. Cuối cùng, điều cần nhớ là không có phương pháp nào phù hợp với tất cả mọi người. Mỗi cơ thể là một cá thể riêng biệt. Điều quan trọng nhất là hiểu bản thân, chăm sóc sức khỏe toàn diện, duy trì lối sống lành mạnh và kiên trì rèn luyện. Kỹ thuật phanh tay không phải là phép màu giúp thay đổi mọi thứ chỉ sau một đêm. Nhưng nếu được áp dụng đúng cách, nó có thể trở thành một công cụ hữu ích giúp nhiều nam giới tự tin hơn, kiểm soát tốt hơn và có chất lượng cuộc sống tốt hơn. Sự bản lĩnh của một người đàn ông không nằm ở việc cố gắng chứng minh điều gì với người khác, mà nằm ở khả năng hiểu và làm chủ chính mình. Khi biết lắng nghe cơ thể, biết điều chỉnh cảm xúc và biết kiên trì rèn luyện, mỗi người đều có thể từng bước cải thiện sức khỏe và sự tự tin của bản thân. Nếu bạn thấy bài viết này hữu ích, hãy để lại bình luận chia sẻ suy nghĩ của mình. Đừng quên đăng ký kênh và bật thông báo để theo dõi những nội dung tiếp theo về sức khỏe, tâm lý và đời sống gia đình. Biết đâu, một kinh nghiệm của bạn hôm nay sẽ giúp ích cho rất nhiều người khác đang gặp cùng vấn đề.